Trước triều đình, Thạch Sanh nhìn kẻ từng chôn sổng mình dưới hang đá, giờ quỷ cho một lời phán quyết từ chính người mình đã hại. Người đó tên Lý Thông, từng là anh kết nghĩa của Thạch Sanh, người đã lừa chàng đi chết thấy mình, rồi lập kín của hang để chôn sống chàng lần thứ hai. Tối của hắn vừa được phơi bày trước cả triều đình, không còn gì để tranh cãi. Chỉ còn lại câu hỏi hình phạt sẽ ra sao, và nhà vua vừa trao quyền đó cho đúng người từng bị hại nhiều nhất, Thạch Sanh. Toàn quyền định đoạt số phận Lý Thông nằm trong tay chàng. Trừng trị để đòi lại công bằng cho chính mình, hay tha thứ và chấp nhận có thể sẽ chẳng còn ai đứng ra xử tội kẻ đó nữa. Câu trả lời của chàng không chỉ định đoạt mạng sống Lý Thông, nó định đoạt luôn bài học mà câu chuyện này để lại cho hàng triệu người từng nghe kể. Liệu tha thứ có phải một lựa chọn an toàn, hay chỉ là cách người tốt tự đặt mình vào nguy hiểm thêm một lần nữa? Để hiểu vì sao khoảnh khắc này khó đến vậy, phải quay lại từ khi Thạch Sanh còn chưa biết gì về quyền lực hay công lý, chỉ biết mình không còn ai. Cha mẹ chàng là một đôi vợ chồng tiểu phu nghèo, hiếm muộn suốt nhiều năm, rồi sinh được chàng lúc đã lớn tuổi. Cha mất khi chàng còn nhỏ, mẹ một mình nuôi chàng bằng nghề đồn cúi, rồi cũng qua đời không lâu sau đó, để lại chàng giữa tuổi thiếu niên, không anh em, không họ hàng thân thích để nương tựa. Năm 13 tuổi, chàng được một người thầy tìm đến, dạy võ nghệ và phép thuật trong một khoảng thời gian ngắn, rồi lại rời đi mà không nói sẽ quay lại, để chàng ở lại một mình bên gốc đa, tiếp tục nghe đồn cửu của cha mẹ như thế chưa từng có ai ghé qua đời mình. Không nhà, không người thân, chàng chỉ có sức khỏe hơn người, một gốc đa làm cho chú mưa nắng, và thói quen sống một mình đến mức không còn kỳ vọng có ai ở lại lâu dài. Lý Thông, một người bán rượu, gặp Thạch Sanh khi chàng đang gánh một gánh củi nặng hơn hai người thường gộp lại, liền bắt chuyện mời chàng về nhà uống nước, rồi ngỡ lời kết nghĩa anh em. Với một người không còn ai trên đời, lời đề nghị đó không phải một giao kèo làm ăn. Đó là gia đình đầu tiên chàng có kể từ khi cha mẹ mất. Chàng nhận lời ngay, không mảy may nghĩ đến việc dò xét hay cân nhắc, rồi dọn hẳn về sống chung, để lại gốc đa sau lưng. Buổi lễ kết nghĩa diễn ra ngay tối hôm đó, trước bàn thờ nhà Lý Thông. Chỉ có 3 người, Thạch Sanh, Lý Thông và người mẹ già của hắn đứng chứng kiến. Hai người đàn ông quỳ song song, mọi người thắp một nén hương, cùng cúi đầu đọc lợi thế coi nhau như ruột thịt, sống chết có nhau. Ai phản bội người kia sẽ bị trời đất chung giám mà trừng phạt. Lợi thế cụ thể ra sao, không sự liệu dân gian nào còn ghi lại nguyên văn. Chỉ biết rằng nó được thốt ra trước bàn thờ, có khói hương làm chứng, và không một ai trong 3 người có mặt tối hôm đó còn sống để kể lại chính xác câu chữ. Nhưng việc lợi thế ấy tồn tại là chi tiết được nhiều dị bản nhắc đến, và nó sẽ quay lại vào đúng lúc không ai còn nhớ tới nó nữa. Suốt 7 năm sau đó, nhờ sức Thạch Sanh gánh vác mọi việc nặng, việc buôn bán của nhà Lý Thông ngày một khám khá. Rồi một con chăn tinh xuất hiện, quẩy phá vùng đó đến mức triều đình phải cắt cử người canh miếu thờ nó mỗi năm, đổi lại bằng một mạng người. Năm ấy đến lượt nhà Lý Thông phải nộp người, hắn nghĩ ra một cách. Nửa đêm rót rượu mồi Thạch Sanh, nói khéo rằng chỉ cần canh miếu một đêm thấy hắn, không nhắc gì đến con chăn hay cái giá phải trả nếu từ chối. Thạch Sanh tin lời anh kết nghĩa, vác búa ra miếu, nhận lấy việc ấy như một việc vật bình thường trước khi đi ngủ. Đêm đó, khi trăng lên đến đỉnh, con chăn tịnh hiện nguyên hình từ sau tường thợ, thân dài quấn quanh cả dân miếu, lao thẳng về phía chàng. Thạch Sanh vung búa của cha để lại, né tránh từng cú quất đuôi, chém liên tiếp cho đến khi hạ được nó, rồi lấy về một bộ cung tên bằng vàng giấu trong xác chăn. Nhưng khi chàng mang đầu chăn về báo tin, Lý Thông không mừng cho chàng. Hắn tái mặt, nói dối rằng đó là vật nuôi của vua, giết nó là tội chết, rồi giục chàng bỏ trốn ngay trong đêm để hắn một mình mang xác chăn vào cung Nhân Công, đổi lấy chức tước. Không lâu sau, một con đại bảng tinh, chính là hóa thân khác của con chăn, bắt cóc công chúa giữa ban ngày, cướp nàng bay thẳng lên núi trước mặt cả đoàn tùy tùng bất lực. Nhà vua treo thưởng cho ai cứu được nàng bằng chính hôn nhân với công chúa và ngôi vị kế tiếp. Lý Thông tìm gặp lại Thạch Sanh, giả vờ hối lỗi về chuyện chăn tinh, nhờ chàng dùng cung tên vàng bận hạ đại bàng và lần theo dấu vết đến tận hàng núi nơi nó giảm công chúa. Thạch Sanh trèo xuống miệng hằng bằng một sợi dây thừng Lý Thông đưa cho, đánh nhau với đại bàng tinh trong bóng tối gần như không nhìn thấy gì, chỉ nghe tiếng cánh đắp và tiếng móng vuốt cào vào đá, cho đến khi hạ được nó. Chàng buộc công chúa vào đầu dây, ra hiệu cho người trên miệng hằng kéo nàng lên trước, tin rằng đến lượt mình, sợi dây sẽ lại thả xuống. Chàng đứng dưới đáy hang, ngang lên chỗ nghe tiếng dây kéo công chúa lên xả dần, rồi im bặt. Không có sợi dây nào thả xuống lần nữa, thay vào đó là tiếng đá lăn từng tầng một, lấp dần khoảng sáng phía trên đầu, cho đến khi cửa hang khép hẳn lại và bóng tối nuốt trọn lấy chàng. Lý Thông đã sai người lăn đá chôn xong người em kết nghĩa, ngay khi vừa kéo được công chúa lên, rồi một mình đưa nàng về cũng nhận công và lời hứa hôn. Mặc kẹt dưới đáy hang tối, không còn dây, không còn lối lên, Thạch Sanh dò dẫm dọc theo vách đá tìm đường, phát hiện một hộc sâu dận xuống lòng đất, và tình cờ cứu được con trai Long Vương đang bị giam trong đó bởi chính con đại bàng đã chết. Long Vương biết ơn, mỗi chàng xuống thủy cung, đãi tiệc suốt mấy ngày, ngộ ý tặng vàng bạc châu báu để đền ơn. Thạch Sanh từ chối hết, chỉ xin một cây đàn cứ treo trên vách, thu duy nhất trong cả kho báu khiến chàng để mặt tối. Long Vương tặng đàn rồi đưa chàng trở lại mặt đất qua một lời khác, không phải lời chàng đã xuống.
cây đàn ấy trông chỉ là một món quà tạ ơn bình thường. Chàng chưa biết nó sẽ là thứ duy nhất có thể lên tiếng thấy mình vào đúng lúc chàng không còn cách nào tự biện minh. Trở lại mặt đất, sống lại một mình bên gốc đa cũ, Thạch Sanh không hề hay biết công chúa đã mất tiếng nói kể từ ngày được cứu, và ngày cưới của nàng với Lý Thông cứ phải hoãn lại vì không ai dò được nàng cất lời. Cũng khoảng thời gian đó, một xác chết chăn tinh bị Vũ là do Thạch Sanh sát hại để cướp cửa, cùng tặng vật được ai đó lén đắt trong túp lều của chàng. Quan quân đến bắt, giam chàng vào ngực cho ngày xử tử vì tội giết người cướp cửa. Trong ngực tối, không cửa sổ, không ai chịu nghe chàng nói một lời. Thạch Sanh ngồi cho ngày xử tử mà không có cách nào chứng minh mình vô tội. Không nhân chứng, không vật gì trong tay ngoài cây đàn Long Vương từng tầng, vẫn nằm im trong túi vải suốt bao năm chưa từng được đụng tới. Chàng lấy đàn ra gầy chỉ để khuây khoa những giờ cuối cùng, không nghĩ nó sẽ làm được gì hơn thế. Nhưng tiếng đàn cất lên không giống bất kỳ khúc nhạc nào chàng từng nghe qua. Nó tự kể chuyện rành mạch như một người đang nói, gọi tên từng việc chàng đã làm, từng lần Lý Thông cướp công, từng lần chàng bị chôn sống dưới đất mà không một ai hay biết. Tiếng đàn vọng qua sông sắt ngục, luồn qua hành lang cung điện, đến tận nơi công chúa đang ngồi câm lặng suốt nhiều tháng liền, không ai rõ được nàng cắt một lời. Nghe đến đoạn kể về Đại Bàng Tỉnh và Hằng Núi, đúng nơi mình từng bị giam, công chúa bật khóc rồi bắt ra tiếng nói đầu tiên sau bao ngày im lặng, đòi vua cha Trơ gặp ngay người đang gảy khúc đàn đó. Sự thật được phơi bày từng lớp một trước triều đình. Ai đã giết Chân Tinh, ai đã cứu công chúa, ai đã 2 lần chôn sống người kia để cướp công. Nhà vua ra lệnh thả Thạch Sanh, phong chàng làm phò mã, đồng thời trao toàn quyền định đoạt số phận Lý Thông, kể vừa bị vạch trần trước cả triều đình. Và đó chính là khoảnh khắc đã mở đầu câu chuyện này. Thạch Sanh đứng nhìn Lý Thông quỳ trước mặt, 2 tay bị trói, không còn một lời biện minh nào để nói. Chàng có thể nhớ lại từng chi tiết. Đêm ở miếu thợ Chân Tinh khi Lý Thông giấu nhẹm phần nguy hiểm nhất của việc chàng sắp làm, tiếng đá lăn lóc của hang trong khi chàng còn đứng dưới đáy cho sợi dây không bao giờ thả xuống. Những tháng trong ngục tối chỗ một bản án mà chính Lý Thông là người dàn dừng. Trừng trị hắn, Thạch Sanh đòi lại được công bằng cho chính mình, nhưng cũng biến mình thành đúng thứ mà cả câu chuyện vừa chứng minh chàng không phải, một người sẵn sàng lấy mạng kẻ khác để thỏa cơn giận. Không khác gì Lý Thông đã từng nhẫn tâm chôn sống chàng để giữ lấy chức tước. Tha thứ chàng giữ được chính mình, nhưng đồng thời phải chủ động thả đi một kẻ đã 2 lần tìm cách giết mình. Không có gì bảo đảm hắn sẽ không tìm cách hại chàng lần thứ 3 ở một nơi khác và một lúc khác khi không còn cây đàn thần nào để lên tiếng thay chàng nữa. Thạch Sanh chọn tha. Chàng xin vua để mẹ con Lý Thông được trở về quê cũ làm ăn, không bị xử tội chết. Đó là lựa chọn mà cả câu chuyện đã chuẩn bị cho chàng từ đầu. Chàng chưa từng là người đi tìm công bằng bằng vũ lực. Kể cả khi đối mặt với Chân Tịnh hay Đại Bàng Tinh, chàng cũng chỉ chiến đấu khi bị dồn vào thế không còn lựa chọn nào khác. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở lòng tha thứ đó. Trên đường về quê, giữa lúc trời còn quang, mây đen bất ngờ kéo đến, gió nổi lên cuốn bụi mù cả lối đi. Một tiếng sét giáng thẳng xuống cho 2 mẹ con đang đứng, dứt khoát và không báo trước, khiến cả hai chết ngay tại chỗ, thi thể hóa thành loài bổ sống suốt đời trong bùn đất dơ bẩn. Không một lời cảnh báo, không một phiên xử, không phải Thạch Sanh ra tay hay nhà vua đổi ý xử tối. Chính lợi thế năm xưa, lợi thế mà 2 người đã thốt ra trước bàn thờ khi kết nghĩa anh em. Lợi thế không ai còn nhớ chính xác câu chữ, nhưng ai cũng hiểu ý nghĩa của nó. Phản bội người anh em kết nghĩa sẽ bị trừng phạt. Lợi thế đó mới là thứ đóng lại câu chuyện của Lý Thông. Thạch Sanh tha, nhưng lời thế của chính Lý Thông thốt ra từ nhiều năm trước không buông tha cho hắn. Nếu Thạch Sanh chọn trừng trị Lý Thông ngay tại triều đình, câu chuyện sẽ kết thúc bằng chính thử bạo lực chàng vừa trải qua đáp trả lại kẻ đã gây ra nó. Một bài học tầm thường về ăn miếng trả miệng, và công lý sẽ nằm gọn trong tay người anh hùng. Vì chàng chọn tha, câu chuyện buộc phải đi tìm công lý ở một nơi khác và tìm thấy nó ở đúng chỗ Lý Thông tự tay đặt vào từ 7 năm trước, khi hắn thể thốt trước bàn thờ mà không nghĩ mình sẽ phản bội lợi thế đó. Người kể chuyện qua nhiều thế hệ giữ lại chi tiết ấy không phải ngẫu nhiên, nó cho phép lòng tha thứ của Thạch Sanh trở thành một đức tính an toàn để nổi theo, thay vì một sự liều lĩnh. Bởi ngay cả khi người tốt chọn không trả thù, kẻ xấu vẫn không thoát khỏi cái giá phải trả, chỉ là cái giá đó đến từ một nơi con người không kiểm soát được. Sau ngày đó, Thạch Sanh cưới công chúa, nhưng 18 nước chư hầu từng dẫm hỏi nàng trước đó nổi giận vì bị một người tiểu phu nghèo rành mắt kéo quân vây kinh thành. Thạch Sanh mang cây đàn thần ra gầy trước quân địch, tiếng đàn khiến binh lính 18 nước buông vũ khí, không ai còn muốn đánh. Chàng còn sai người mang ra một niêu cơm nhỏ, mỗi quân địch ăn trước khi rút lui. Niêu cơm ấy cứ vơi lại đấy, đủ nuôi cả một đạo quân đông đảo mà không bao giờ cần. 18 nước chư hầu rút quân trong yên bình, không một giọt máu nào đỏ thêm. Đó là lần thứ 2 câu chuyện cho Thạch Sanh cơ hội đáp trả bằng bạo lực với những kẻ đang muốn hại mình. Và một lần nữa chàng chọn một con đường khác. Ngày nay Thạch Sanh vẫn là câu chuyện đầu tiên nhiều đứa trẻ Việt Nam được nghe kể trước khi ngủ, thường tóm gọn trong một câu quen thuộc: ở hiền gặp lành, ở ác gặp ác. Câu tóm tắt đó đúng, nhưng bổ sót đúng phần khiến câu chuyện đáng nhớ. Cái ác trong chuyện này không hề bị người hiện ra tay, mà bị chính lợi thế của nó trừng phạt.
Vào một ngày giông bão bình thường, trên một con đường không ai để ý, không có thạch xanh đứng đó chứng kiến, không có ai ghi lại chính xác đó là ngày nào. Thạch xanh chưa bao giờ cản trở thành người phán xét để câu chuyện có công lý. Chàng chỉ cần giữ đúng con người mình đã luôn là kẻ từ đêm canh miếu chăn tinh đầu tiên, và để phần còn lại xảy đến theo cách nó vẫn luôn xảy đến, ở một nơi không ai trong câu chuyện này còn có mắt để can thiệp. Cảm ơn bạn đã xem. Bạn có nhớ ai kể chuyện Thạch xanh cho bạn nghe?